3 lần vượt ngục để vào quán game làm vài ván cho đỡ nhớ. Triệu Quân Sự có lẽ là phạm nhân hy hữu nhất Việt Nam. Hắn có 3 lần vượt ngục thành công nhưng không giống với những tội phạm khác. Cựu quân nhân này không tìm cách vượt biên, bỏ trốn biệt tâm mà chọn quán game để cày cho đỡ nhớ. Lần khác hắn ghé quán chè ăn, rồi còn thật thà trả lại tiền thừa khi được chủ quán đưa nhầm tiền. Trong quá trình truy đuổi Triệu Quân Sự, nhà chức trách đã huy động quân số lớn nhưng khi bị bắt tại quán game, hắn không chống cự, mà chỉ ngồi yên, cười đùa, nói các anh bắt em đi. Lý lịch bất hảo và hành trình tù tội của Triệu Quân Sự. Triệu Quân Sự sinh năm 1991, người dân tộc Nùng, quê ở xóm Bản Luông, xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên. Vốn học giỏi nhưng do ham mê điện tử trên mạng nên khi chưa học hết lớp 10, hắn đã nghỉ học giữa chừng. Năm 18 tuổi, Triệu Quân Sự nhập ngũ theo lời khuyên của gia đình. Sự mang cấp bậc binh nhì, thuộc đại đội 1, tiểu đoàn 18, sư đoàn 3, quân khu 1. Trong quân ngũ, Triệu Quân Sự vẫn không bỏ được cái tật mê game hơn rèn luyện. Để thỏa mãn đam mê, hắn từng nhiều lần trộm cắp vặt của đồng đội và bị đơn vị cảnh cáo, nhắc nhở. Từ khi nhập ngũ đến ngày 12 tháng 8 năm 2012, tức chỉ trong khoảng 1 năm, nhưng Sự đã có tới 5 lần đào ngũ. Chiều ngày 22 tháng 8 năm 2012, sau khi tự ý trốn khỏi đơn vị, Triệu Quân Sự đã lang thang xuống Hà Nội. Hắn đến quán Hương Sen ở quận Long Biên uống cà phê. Tại đây thấy nữ chủ quán tên H, 50 tuổi, đeo nhẫn, bông tai vàng lại đơn chiếc nên nảy sinh ý định cướp tài sản. Hắn nhẫn tâm xuống tay đoạt mạng nữ chủ quán, rồi lấy chiếc nhẫn vàng trị giá 3 chỉ, đôi hoa tai, lấy 2 điện thoại di động cùng 250.000 đồng trước khi tẩu thoát. Vào cuộc điều tra, chỉ đúng 1 ngày sau, công an đã bắt được Sự khi hắn đang nằm ngủ tại một nhà nghỉ ở xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, Thái Nguyên. Hành trình tù tội liên miên của Triệu Quân Sự bắt đầu từ đây. Lúc đó, hắn mới chỉ 21 tuổi xuân, độ tuổi đẹp nhất đời người với biết bao dự định phía trước, với tội ác khó dung thứ. Tháng 3 năm 2013, Triệu Quân Sự bị Tòa án Quân sự quân khu 1 tại Thái Nguyên tuyên phạt chung thân với 3 tội danh giết người, cướp tài sản và đào ngũ. Sự được chuyển đến trại giam T10 để thụ án. Trong quá trình thụ án tại trại giam T10, Sự và phạm nhân Nhâm Văn Tuấn sinh năm 1985, quê thôn Giang Nam, xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, quen nhau. Rạng sáng ngày 8 tháng 11 năm 2015, sau nhiều lần bàn bạc, lên kế hoạch hành động, bọn chúng dùng vật nhọn cưa đứt cửa sổ buồng giam và trốn mất. Giống như Sự, Tuấn cũng từng là quân nhân, gây án và thụ án về 3 tội cướp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cố ý gây thương tích tại trại giam của quân khu 2. Sau khi trốn khỏi trại giam, tên này đã gây ra nhiều vụ cướp xe ô tô tại các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Hòa Bình, Hà Nam và Thanh Hóa. Cuối năm 2012, Tuấn bị bắt giữ và bị Tòa án Quân sự quân khu 5 tuyên án hơn 28 năm tù giam hồi năm 2013. Về phần Triệu Quân Sự, sau hơn 1 tháng tung quân số đi truy tìm hắn ở nhiều địa phương, chiều tối ngày 15 tháng 12 năm 2015, các trinh sát của Cục Truy nã Tội phạm Bộ Công an đã bắt được Sự. Thật ngạc nhiên khi bị bắt, hắn đang mải mê chơi game online tại một quán net trên đường Hồ Tùng Mậu, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Công an đã thu giữ một con dao của Sự. Hắn khai dùng để đâm trọng thương thiếu tá Bùi Đức Đào trong lúc truy bắt. Sự cũng ghi chép tỉ mỉ những nơi mình đi qua, và xem đó như nhật ký trốn trại. Sự được bàn giao đến Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng. Năm 2016, Triệu Quân Sự bị tòa tuyên phạt 3 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ, và 3 năm tù tội trộm cắp tài sản. Tổng hình phạt tù là chung thân. Sau đó hắn bị đưa đi chấp hành án tại trại giam T10 tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Lần vượt ngục thứ 2. 4 năm sau cuộc vượt ngục lần đầu tiên, Triệu Quân Sự tiếp tục nuôi ý định đào thoát thêm một lần nữa. Cụ thể khoảng 13 giờ 30 ngày 3 tháng 6 năm 2020, theo kế hoạch lao động cải tạo của trại giam T10 huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, Triệu Quân Sự được trích xuất làm nhiệm vụ phụ bếp khu giam
cùng với 2 phạm nhân khác dưới sự giám sát của một nhân viên hỗ trợ tư pháp. Đến 14 giờ 20 phút cùng ngày, lợi dụng lúc cán bộ giám sát lơ là, Triệu Quân Sự đi qua phía khu vực để củi, lấy một đoạn cây dài 2,7 mét rồi ra phía trước nhà ăn cởi bỏ áo quần ngoài, chỉ mặc quần đùi rồi men theo chân tường khu giam, leo lên tường rào bảo vệ, bám ống thoát nước trốn ra ngoài. Sự đến khu dân cư gần trại giam, rồi vào nhà dân trộm một áo thun, một quần đùi và một quần vải dài tối màu mặc vào người, sau đó chạy về hướng quốc lộ 1. Trong thời gian trốn khỏi nơi giam giữ, Sự đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản. Lần 1, khoảng 7 giờ tối ngày 3 tháng 6 hắn đến trạm gác chắn tàu hỏa thuộc xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi và trộm một điện thoại di động của nhân viên gác chắn tàu. Lần 2, vào 23 giờ cùng ngày, Sự đến địa phận xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn và trộm một xe mô tô biển kiểm soát 76X62978, rồi điều khiển chạy theo quốc lộ 1 hướng ra Bắc. Trên đường đi, Sự còn trộm một nón bảo hiểm và một đôi giày. Đến 7 giờ ngày 4 tháng 6, Sự đến tiệm điện thoại ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam và bán chiếc điện thoại với giá 1 triệu đồng. Khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 6, Sự điều khiển xe đến khu vực đèo Hải Vân, thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng chốt chặn ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra. Sự không chấp hành mà bỏ chạy khoảng 1 km rồi vứt xe bên lề đường, trốn thoát. Công an tiếp tục truy đuổi Sự rất rát, và đến khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 6, thì phát hiện Triệu Quân Sự đang có mặt tại quán game trên đường Hùng Vương, thành phố Tam Kỳ nên tiến hành bắt giữ. Theo lời Thượng tá Huỳnh Tấn Mười, Phó trưởng Công an thành phố Tam Kỳ, thời điểm bị bắt giữ, Sự không hề có hành vi chống đối, phản kháng nào. Khi bị vây, Sự nói đã biết mình đang bị vây bắt nên ngay khi thấy công an là chấp hành. Đối tượng cũng không có ý kiến gì, chỉ mong muốn được gặp mẹ. Anh C, nhân viên tại quán Internet HT, nơi Sự bị bắt giữ kể lại, tối ngày 18 tháng 6 Sự ngồi chơi game ở máy tính số 55 của quán, thì các cán bộ công an ập vào bắt giữ. Thấy công an vào, ban đầu người này đứng dậy sau đó ngồi xuống. Khi được hỏi tên và kiểm tra chứng minh thư nhân dân, thì người này nói mình tên Đức Minh, và không có giấy chứng minh nhân dân. Lúc sau thì đưa tay ra nói các anh bắt em đi. Anh C kể, theo nhân viên quán net, Sự đã có mặt tại quán từ ngày 14 tháng 6, ở đây liên tục 4 ngày. Tại đây, Sự lập tài khoản có tên Đức Minh để chơi game. Sự chơi game cả ngày trong quán, nhưng đến 20 giờ thì bịt khẩu trang, đeo kính đi ra ngoài. Đến khoảng 9 giờ tối thì quay lại chơi game xuyên đêm và ngủ lại trong quán. Cũng theo anh C, 2 ngày đầu tới quán chơi thì mọi người không để ý đến Sự. Ngày 17 tháng 6, qua thông tin trên báo chí, chủ quán nhận ra Sự và báo cho cơ quan công an. Tại phiên xét xử diễn ra hồi tháng 12 năm 2020, Triệu Quân Sự bị Tòa án Quân sự Quân khu 5 tuyên phạt 3 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ, và 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản. Tổng hình phạt chung cho 2 tội là 6 năm tù. Tổng hình phạt phải nhận vẫn là chung thân. Sự khai nhận sau khi vượt ngục, hắn lẩn trốn trong rừng, chờ trời tối rồi men theo lối mòn từ Đà Nẵng vào Hội An. Những tưởng sau 2 lần đào thoát và nhanh chóng bị bắt lại, Triệu Quân Sự đã từ bỏ ý định vượt ngục. Nhưng không, hắn tiếp tục ngựa quen đường cũ, lên kế hoạch để trốn trại lần thứ 3. Cụ thể khoảng 2 năm sau đó, khi đang chấp hành hình phạt tù chung thân tại trại giam T974 thuộc Bộ Quốc phòng ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa. Tuy nhiên đến chiều ngày 31 tháng 5 năm 2022 Triệu Quân Sự lại bỏ trốn khỏi nơi giam giữ. Khi đó hắn 31 tuổi. Như vậy trong vòng 10 năm ở tù, hắn có 3 lần vượt ngục thành công. Tuy nhiên lần này lực lượng công an chỉ mất chưa đầy 1 ngày để tóm gọn hắn. Nói về hành trình trốn trại của Triệu Quân Sự, thì sau 2 lần vượt ngục và chọn quán game làm bãi đáp, thì ở lần thứ 3 hắn có vẻ đã chán chơi điện tử. Bởi thế sau khi ra ngoài, Sự đã bỏ trốn tới xã Yên Dương và ghé quán bán chè của bà HTG, 59 tuổi, ở ngay cổng chợ Vừng, xã Yên Dương, để mua chè ăn. Đáng nói lúc trả tiền, thấy người bán đưa thừa tiền, Triệu Quân Sự đã chủ động và thành thật trả lại rồi còn chào hỏi lễ phép trước khi rời đi. Lúc đó Triệu Quân Sự đội mũ cối, mặc áo màu xanh,
nhìn cũng bình thường, không có gì dữ tợn. Tôi hỏi cháu đi đâu lúc trưa nắng như thế này, thì nó bảo đi phơi lúa. Do ở xã bên nên tôi cứ tưởng nó là người địa phương. Nó đến hỏi mua 2 ly chè, hết 20.000 đồng. Nó đưa cho tôi 100.000 đồng, nên tôi gọi cháu của tôi lấy tiền đưa lại. Khi vừa cầm tiền thừa thì nó đưa lại cho tôi 90.000 đồng. Tôi cầm lại tiền thì mới biết cháu tôi đưa lại cho nó 170.000 đồng, mà đáng lẽ chỉ đưa lại 80.000 đồng. Bà Dê kể lại, một người dân quân xã Yên Dương cho biết từ đầu giờ chiều ngày 1 tháng 6, người dân tại chợ Vừng đã nghi ngờ một thanh niên, mặc áo xanh, có vẻ ngoài tương tự Triệu Quân Sự. Người này đi lang thang ở bên đường sau đó thản nhiên vào khu vực chợ mua chè ăn. Thấy đối tượng này chắc chắn là Triệu Quân Sự, người dân lập tức gọi điện cho dân quân, công an xã đến khống chế, vây bắt Sự. Sáng ngày 25 tháng 11, Tòa án quân sự quân khu 4 đã đưa ra xét xử và tuyên phạt Triệu Quân Sự thêm 6 năm tù cho 2 tội danh trốn khỏi nơi giam và trộm cắp tài sản. Lúc này tổng hình phạt của tên phạm nhân nghiện game vẫn chỉ là chung thân. Theo lời khai của Triệu Quân Sự, ở lần này hắn đã di chuyển quãng đường khoảng 30 km từ trại giam T974 đến huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa. Lý do Triệu Quân Sự trốn trại đến 3 lần. Sau khi bị bắt và bị tòa tuyên án chung thân do đoạt mạng chủ quán cà phê ở Hà Nội, Triệu Quân Sự có thể biết rằng, dù hắn có gây ra loạt tội danh trong quá trình trốn chạy như cướp tài sản, trộm cắp, trốn khỏi nơi giam giữ thì tổng khung hình phạt vẫn chỉ là chung thân. Hắn không bị nhận án tử, nên luôn tìm cách vượt ngục để ra ngoài. Cũng có giải thích cho rằng sự nghiện game nặng. Sau khi bị giam hãm quá lâu trong tù hắn vẫn rất nhớ trò chơi này, nên dù đang bị truy đuổi gắt gao vẫn liều lĩnh chơi vài ván cho đỡ nhớ. Còn ở lần trốn trại thứ 3, địa bàn hắn trốn có lẽ không có quán game nào nên đành hài lòng với 2 cốc chè. Triệu Quân Sự đúng là tên tội phạm dị thường nhất Việt Nam, không chỉ vì nghiện game mà còn ở sự hồn nhiên, vô tư của hắn. Tuy nhiên với tội lỗi đã gây ra, cùng 3 lần vượt ngục, gây ra thêm loạt tội danh khác, ngày Sự được thỏa mãn đam mê chơi game, ăn chè ngoài xã hội có lẽ vẫn còn rất xa, nếu như không muốn nói là mờ mịt. Sitting in the basement apartment I rented